Tại sao cà phê nguyên chất lại có vị chua? Đây là sự thật. Bạn từng uống cà phê và thấy có vị chua nhẹ. Bạn nghĩ đó là cà phê hư hay bị pha loãng? Nếu bạn có suy nghĩ này, có thể bạn chưa hiểu về cà phê nguyên chất. Thứ nhất, vị chua trong cà phê không phải lỗi mà là đặc trưng tự nhiên của hạt. Arabica có độ chua cao hơn Robusta do chứa nhiều axit hữu cơ tự nhiên. Cà phê càng chất lượng, độ chua càng rõ ràng, hậu vị càng sâu. Thứ hai, độ chua trong cà phê có thể bị mất nếu rang quá cháy. Cà phê rang nhạt, light roast, sẽ giữ nguyên vị chua thanh. Cà phê rang đậm sẽ làm mất đi độ chua, tăng vị đắng. Thứ ba, cách pha chế cũng ảnh hưởng đến độ chua. Pha phin lâu quá mức có thể làm cà phê chua gắt. Pha máy espresso đúng chuẩn sẽ giữ được độ chua nhẹ, hậu vị cân bằng. Vậy bạn đang bán cà phê đúng gu khách hàng, hay đang đánh mất hương vị tự nhiên chỉ vì hiểu sai về vị chua?